trở nên rực rỡ vì được thầy cô điểm xuyến thêm bằng những nụ đời thơm ngát. Hay đã bao lần tôi tròn xoe mắt trước những điều mới lạ được mở ra khi lẫn trong đám học trò nhỏ say sưa nghe thầy cô giảng bài. Rất nhiều anh ca, vì hôm nay
2 ngày 28 tháng 8 năm 2012, ban giám hiệu và công đoàn trường Trung học phổ thông Lê Hương tổ chức buổi liên hoan để chia tay thầy Bao và thầy Hương sau những năm tháng cống hiến đầy ý nghĩa cho sự nghiệp giáo dục. Kính thưa các thầy cô, thầy Bao đã gắn bó cả cuộc đời với sự nghiệp giáo dục. Tại trường Trung học phổ thông Lê Hương, trong suốt thời gian công tác, thầy luôn chân thành, nhân hòa, cởi mở với đồng nghiệp, hết lòng vì học sinh thân yêu, trách nhiệm trong công tác, luôn hoàn thành và hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao, từng bước người nhà trường cũng nên trở thành trường tập thể lao động uy tín và tập thể lao động xuất sắc, được đồng nghiệp và học sinh quý mến. Hôm nay chia tay với thầy, chúng em những người tiếp nối sự nghiệp mà đảng và nhà nước giao phó không thể nói.
đến đến và đón đến nhà nhà cánh mai vàng cánh đào hồng thắm tươi. Chúc cụ già được sống lâu sống thọ cùng con cháu sang năm lại đón Tết xa và kính chúc người nghe sẽ gặp lành bên sau được nhiều lộc hơn Tết nay. Tết đến và tù cùng mong bên bếp hồng và nơi bánh trưng xanh chờ xuân đã xa. Áo trắng nơi nơi khắp phòng người người đi hái lòng đêm sinh đất trời màu áo trắng tung bay cùng muôn ngàn hoa trong tiếng trống xuân long phụng về đây sung vầy phát lộc tài ở khắp nơi phố phường một năm mới an khang bình an bên nhau. Mừng đến đêm và lòng đến nhà nhà cánh mai vàng cánh đào hồng thắm tươi. Chúc cụ già được sống lâu sống thọ cùng con cháu sang năm lại đón Tết xa và kính chúc người nghe sẽ gặp lành Tết sau được nhiều lúc hơn Tết nay. Tết đến đoàn tụ cùng ở bên bếp hồng và nồi bánh trưng xanh chờ xuân đã xa. Trăng nơi nơi, trăng khắp phố người người đi hái lộc, người đi hái lộc. Đẹp xinh đất trời, màu áo trắng tung bay cùng muôn ngàn hoa. Trong tiếng trong xuân, lòng phụng về đây xuân về. Phát lộc tài ở khắp nơi phố phường, một năm mới an khang bình an bên nhau.